Tin vui, giá vé máy bay 2 tháng 9 hạ nhiệt so với dịp 30 tháng 4, 1 tháng 5. Dịp mùng 2 tháng 9 sắp đến, các hãng hàng không Việt Nam đã có kế hoạch triển khai tăng số lượng chuyến bay trên các đường bay khai thác, đặc biệt là các đường bay du lịch nội địa. Các hãng sẽ khai thác tổng số 4.257 chuyến bay, bình quân 840 chuyến ngày, tăng 3% so với tuần trước nghỉ lễ và tăng 3,5% so với cùng kỳ năm 2023. Trong đó, số chuyến bay nội địa bình quân là 600 chuyến ngày, tăng 5% so với tuần trước nghỉ lễ và tăng 2,8% so với cùng kỳ năm 2023. Số chuyến bay quốc tế bình quân là 241 chuyến ngày, giảm 2% so với tuần trước nghỉ lễ và tăng 5,1% so với cùng kỳ năm 2023. Với riêng hoạt động khai thác trên các đường bay nội địa, đường bay trục Bắc Nam, các đường bay kết nối 3 thành phố lớn, Hà Nội, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, các hãng đẩy mạnh khai thác có số chuyến bay tăng cao, với bình quân 241 chuyến ngày, tăng 8% so với tuần trước lễ và tăng 14,9% so với cùng kỳ năm trước. Theo khảo sát dữ liệu giá vé ngày 20 tháng 8, giá vé trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9 tăng hơn so với ngày thường trước kỳ nghỉ lễ, khoảng 20%. Trên đường bay Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, giá vé cao nhất ghi nhận là khoảng 2,6 triệu đồng chiều của Vietnam Airlines cung ứng ngày 30 tháng 8 vào khung giờ ban ngày, đã gồm suất ăn, tăng 8% so với một tuần trước đó, ngày 23 tháng 8. Cũng với thời gian bay này, Vietjet Air có mức giá khoảng 2,3 triệu đồng trên một chiều, tăng 25% so với một tuần trước. Khi so sánh với dữ liệu với dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 năm 2024, dù cũng là giai đoạn cao điểm trong năm, giá vé dịp lễ 2/9 đã giảm hơn đáng kể và duy trì nhịp ổn định trong dịp hè vừa qua. Theo đó, giá dịch vụ vận chuyển hành khách hạng phổ thông cơ bản trên các đường bay nội địa trong giai đoạn này đều thấp hơn, dao động 40% đến 60% với mức tối đa theo quy định.